ông bố chồng lại bắt đầu gây sự. Ông nói chân mình đau, bắt xô ra xoa bóp. Con trai cả nghe thấy, anh hỏi có cần đưa đi khám không? Ông bố chồng nói không cần, xoa bóp là được rồi. Ông bảo con trai cả mua cho cái gậy. Con trai cả hỏi ba mẹ chồng cần gì. Ba mẹ chồng bảo mua khăn trùm đầu. Con trai cả đồng ý mang về, sau đó rời đi. Xô ra mang đồ ăn dặm tới cho bà mẹ chồng. Chuẩn bị cho cặp song sinh, ông bố chồng bảo bà mẹ chồng đút cho bé, còn xô ra qua xoa bóp chân. Xô ra không để ý, đặt đồ ăn xuống cho bà mẹ chồng đút, rồi vào bếp, pha sữa cho đứa còn lại. Ông bố chồng thấy bị phớt lờ liền nổi giận. Ông đứng dậy nói chân đau. Bảo xoa bóp mà sao không nghe? Có phải cố tình giả vờ không nghe? Nói xong liền ra tay. Xô ra nói mình có nghe, nhưng bé kia chưa ăn. Đang pha sữa cho con, muốn xoa bóp cũng phải đợi chăm xong cặp song sinh đã. Ông bố chồng nói, sau này nghe tôi nói phải trả lời. Không được im lặng, nói sớm vậy tôi đâu đánh mụ. Chân tôi đau là do mụ gây ra. Mụ ngoan thì tôi đã không đau. Xô ra nói chân đau là tự ông chuốc. Ông không đánh thì đâu đau. Ông bố chồng tức giận lại ra tay. Ông còn bảo, mau cho song sinh uống sữa. Uống xong thì xoa bóp. Vừa đánh xong, ông lại than chân đau hơn. Ông ngồi vào góc, chờ xô ra rảnh để xoa bóp. Xô ra bế bé trai cho uống sữa. Bà mẹ chồng bế bé gái đút ăn. Hai đứa ăn khác nhau, rõ ràng đồ ăn dặm, kém sữa hơn. Xô ra cho bé trai ăn xong, ông bố chồng liền thúc xoa bóp. Nhưng lại thấy trong nhà nóng. Bảo ra ngoài trải thảm, xoa bóp cho ông ngoài sân. Nhìn dáng đi của xô ra, biết là rất tức, không muốn xoa bóp nhưng sợ bị đánh. Chỉ biết kìm nén trên mặt. Trải xong thảm, ông bố chồng lại bảo lấy gối, để nằm cho dễ xoa bóp. Mọi thứ bên ngoài đã sẵn sàng, ông bố chồng đứng chắn xô ra. Lúc này xô ra nói mình đói, muốn ăn xong rồi xoa bóp. Ông bố chồng nói không được, xoa bóp quan trọng hơn ăn, phải xoa ngay bây giờ. Nói xong lại bắt đầu đánh. Ông bố chồng nói chân mình đau, bắt xô ra xoa bóp. Xô ra không chịu hầu hạ, nên ông liền ra tay đánh. Đánh xô ra xong, thì chân lại không đau. Xô ra thà bị đánh còn hơn xoa bóp. Ông bố chồng nói, chân đau đều do xô ra gây ra, nên xô ra phải chữa cho ông. Xô ra nói nếu chân đau, tôi có thể mua thuốc cho ông, chứ không động tay xoa bóp. Ông bố chồng thấy xô ra không nhượng bộ, lại bắt đầu gây sự. Ông thấy đôi giày dưới đất, nói là xô ra cố ý ném ra, bắt xô ra nhặt lên. Xô ra không muốn nhặt, ông lại ra tay đánh. Tóm lại một ngày không đánh xô ra, tay ông lại ngứa ngáy. Ông bố chồng nhân cơ hội sàm sỡ, thấy xô ra vẫn không nhặt giày. Ông lại nói, không nhặt thì sẽ đuổi đi. Xô ra lúc này mới đứng dậy nhặt giày. Ông bố chồng tập tễnh đi phía trước, có vẻ chân ông thật sự có vấn đề. Con trai cả vào thành phố mua đồ, anh mua một chiếc khăn trùm đầu, sau đó ghé cửa hàng mỹ phẩm, nhờ tư vấn một loại thuốc chống muỗi. Nói là dùng cho trẻ em, con trai cả làm ông chú khá chu đáo. Còn biết thương cặp song sinh, mua thuốc chống muỗi cho chúng. Rời cửa hàng mỹ phẩm, con trai cả lại mua cho ông bố chồng một cây gậy. Rồi ngồi xe trở về. Về tới nhà, con trai cả hỏi chân ông đỡ chưa. Ông bố chồng nói xô ra không xoa bóp, nên chân vẫn đau. Xô ra nói, chân đau thì uống thuốc, bớt đánh tôi, thì chân ông sẽ không đau. Con trai cả đưa cây gậy cho ông bố chồng, bảo sau này đi thì chống gậy, như vậy chân sẽ không đau. Con trai cả mở những món đồ đã mua, chuẩn bị chia cho mọi người. Lúc này xô ra hỏi có phần của mình không. Con trai cả nói là không có. Xô ra tức giận, đá văng đồ con trai cả mang về. Ông bố chồng cầm gậy chỉ vào xô ra nói, mụ lại muốn ăn đòn à, sao lại đá đồ. Xô ra nói sao không mua cho tôi, không có phần tôi thì ai cũng đừng dùng. Con trai cả vừa nhặt đồ lên, xô ra lại đá đổ lần nữa. Xô ra rõ ràng đang gây chuyện, ông bố chồng lại đứng dậy đánh. Xô ra bị đánh cũng không ngoan, tất cả đều do tự mình chuốc lấy. Xô ra nhìn đồ con trai cả mang về, phát hiện không có món nào cho mình, nên hất hết đồ xuống đất. Mụ hỏi vì sao con trai cả không mua cho mình. Xô ra rõ ràng là kiếm chuyện, con trai cả đâu phải chồng mụ, dựa vào đâu phải mua đồ cho mụ. Nhiều lúc thấy xô ra bị đánh là tự chuốc. Ông bố chồng bảo xô ra nhặt đồ lên. Dù không mua cho mụ, nhưng đó là đồ cho cặp song sinh, bảo xô ra cất đi và tiện pha trà cho ông. Xô ra cầm đồ rời đi. Con trai cả ngồi ngoài nói chuyện với ông bố chồng. Một lúc rồi chuẩn bị rời đi, anh vào nhà bảo xô ra đừng pha trà vội.
nói là có chuyện muốn nói. Nói xong đi vào phòng Soja. Soja cũng đi theo, con trai cả lấy chiếc khăn trùm đầu đưa cho mụ. Nói đây là khăn mua cho mụ. Là chị dâu đặc biệt dặn mua, chị dâu không có thời gian về chăm người già, nên cảm ơn mụ đã chăm sóc họ bấy lâu. Soja nhận chiếc khăn, nói là rất thích, nhờ con trai cả truyền lời cảm ơn chị dâu. Còn việc chiếc khăn này, có thật do chị dâu dặn mua hay không, chỉ có thể nói con trai cả làm vậy để giữ hòa khí gia đình. Đưa khăn cho Soja xong con trai cả liền rời đi. Soja thấy con trai cả đi rồi, liền lấy khăn ra, cẩn thận xem lại màu sắc, rồi đội lên đầu để xem hiệu quả cho rõ. Soja đứng trước gương, soi một chút thấy rất hài lòng, định ra ngoài cho mọi người xem. Đi được 2 bước lại dừng. Mụ sợ bị ông bố chồng nhìn thấy, chắc chắn lại bị đánh, đành quay về phòng, cất chiếc khăn mới mua đi. Xong xuôi Soja bắt đầu pha trà, có khăn mới, tâm trạng Soja cũng khá hơn trước. Mụ mang trà đã pha, đến đưa cho ông bố chồng. Không ngờ ông không khen, mà còn cầm gậy định đánh mụ. Soja hỏi mình sai chỗ nào. Ông bố chồng nói pha trà sao không đưa đường. Soja lại quay vào bếp, lấy đường viên ra, đặt trước mặt ông bố chồng. Ông bố chồng bảo bà mẹ chồng cầm thùng ra vườn hái rau xanh. Ông nói mình hết tiền rồi, sau này chỉ trông vào rau vườn sống qua ngày. Vì con trai cả đang chăm cặp song sinh, nên ông không cho đi theo, ông cũng không cho Soja đi. Bảo ở nhà pha sữa cho song sinh, rồi tranh thủ làm bữa sáng. Nói xong ông và bà mẹ chồng rời đi. Họ đến vườn rau, thấy rau mọc không tốt, đất cũng khô hạn. Hai người bắt đầu than vãn, bà mẹ chồng trách ông bố chồng, nói ông không biết trồng rau, đất khô mà cũng không tưới nước, khiến vườn không thu hoạch. Ông bố chồng cũng trách ngược lại. Ông nói trồng rau là việc của phụ nữ, không liên quan đến ông. Còn nói năm ngoái rau tốt là do vợ cả tự quản lý, bảo bà mẹ chồng học theo vợ cả. Hai người đều là phụ nữ, sao bà mẹ chồng lại không biết trồng? Hai người trách móc lẫn nhau, đều đổ lỗi cho đối phương. Trong nhà con trai cả cho song sinh uống sữa, anh nói với Soja, mình không ở đây được mấy ngày nữa, vì vợ anh đã gọi điện, nói việc nhà sắp xong rồi, chỉ 1-2 hôm nữa là đi. Soja hỏi đi rồi có quay lại không? Con trai cả nói anh làm ăn xa, nếu không có việc đặc biệt thì sẽ không về. Anh dặn Soja ở nhà, phải chăm ông bố chồng và bà mẹ chồng. Giờ họ đều đã lớn tuổi, trong nhà chỉ còn mình mụ chăm, bảo Soja đừng chọc họ giận. Con trai cả còn nói chưa thấy Abu đâu, cũng không biết anh ta ở đâu. Nếu sau này Soja gặp thì bảo Abu gọi cho anh. Soja nói con trai cả trốn việc cũng giỏi, vỗ mông bỏ đi, việc chăm ông và bà mẹ chồng đều đẩy cho tôi. Anh tính hay thật, muốn tôi chăm họ cũng được, nhưng anh phải giúp tôi sang tên căn nhà cho tôi. Nếu không, tôi không đảm bảo còn thời gian chăm họ. Soja vẫn không quên căn nhà lớn, luôn tìm cách chiếm làm của mình. Chẳng biết Soja có quên không, chỉ vài ngày trước, vì đòi nhà lớn, mụ suýt bị ông bố chồng đuổi đi. Mới qua 2 ngày, mụ lại bắt đầu đòi nhà. Gia đình vừa yên được mấy hôm, xem ra lại sắp dậy sóng. Con trai cả chuẩn bị rời đi, anh dặn Soja chăm ông bố chồng và bà mẹ chồng. Soja bắt đầu ra điều kiện. Mụ yêu cầu con trai cả giúp sang tên căn nhà lớn cho mình. Con trai cả nói anh bất lực, anh có 2 chị dâu, anh không can dự việc chia nhà. Anh khuyên Soja hãy từ bỏ ý định chiếm nhà, nhà là của ông bố chồng, sau này cho ai, ông bố chồng tự có tính toán. Sức khỏe ông không tốt, đây là lúc mụ thể hiện, khi đến lúc, ông sẽ nói rõ cho mọi người. Soja nói không cho nhà, thì tôi không hầu họ. Con trai cả nhắc mụ, chăm người già là trách nhiệm. Hãy nghĩ cho kỹ, đừng vì nhà mà lún sâu. Trong vườn, ông bố chồng và bà mẹ chồng vẫn làm, vì vườn phát triển không tốt, chỉ trồng thưa vài cây cà chua. Cà chua, rau dại mới đậu không hái được, họ chỉ hái rau xanh và ớt. Một lúc sau, hái đầy chậu. Họ bảo bà mẹ chồng mang về trước, về tới sân, đặt đồ xuống đất, rồi gọi to Soja, bảo mang đồ tới phụ nhặt rau. Soja nghe thấy, nhưng không đáp, lẩm bẩm lời khó nghe. Mụ nói bà mẹ chồng chuyện gì cũng gọi. Tôi còn chăm song sinh, lấy đâu thời gian giúp. Con trai cả bảo mụ ra xem đi, anh sẽ trông song sinh. Nếu không đi, ông bố chồng có thể đánh mụ. Soja sợ bị đánh, nên đứng dậy vào bếp, mang thùng ra trước mặt bà mẹ chồng,
Mụ đặt thùng xuống, rồi bới đống rau vừa hái. Bà mẹ chồng hỏi tìm gì? Mụ nói muốn ăn ớt. Bà mẹ chồng bảo, năm nay ớt rất cay, đừng ăn sống. Xô ra cười nói, tôi thích ăn cay nhất. Bà không muốn tôi ăn à? Nói xong cầm ớt ăn, mới nhai 2 cái. Mụ nhổ ớt ra, chạy đi xúc nước. Ông bố chồng thấy mụ bị cay, không hề sót, lại đánh mụ. Còn mắng xô ra không chăm vườn, vậy mà dám lén ăn ớt. Xô ra lén nếm một miếng ớt trong vườn, liền bị ông bố chồng đánh một trận. Ông bố chồng không chỉ đánh mụ, còn mắng mụ không trông song sinh, lại không dọn dẹp sân. Thậm chí bà mẹ chồng nhặt rau, mụ cũng không phụ. Xô ra nói mình có giúp. Cái chậu trước mặt bà mẹ chồng là mụ lấy từ bếp ra. Ông bố chồng nói đã mang chậu, sao không nhặt rau? Rõ ràng là nói dối. Nói xong lại đánh mụ. Con trai lớn chạy tới kéo ông bố chồng ra. Anh bảo thôi đi, đánh suốt cũng không hiệu quả. Ông bố chồng nói do đánh nhẹ, nếu đánh nặng. Xô ra đã sửa rồi, con trai lớn nói không lẽ đánh chết. Sau này còn trông cậy mụ chăm sóc. Ông bố chồng nói không cần mụ chỉ biết ăn lười làm, hoàn toàn không bằng vợ cả. Con trai lớn bảo đừng nhắc vợ cả trước mặt mụ, giờ cũng không biết vợ cả ở đâu. Ông bố chồng nói người quay phim biết chỗ vợ cả, hôm nào theo là tìm ra. Xô ra nghe ông định tìm vợ cả về, liền câu nhau. Mụ nói vợ cả về, mụ sẽ bắt nạt. Ông bố chồng nghe mụ nói vậy, lại đánh mụ. Lần này ông ra tay nặng, để mụ không dám quậy nữa. Ông cầm gậy chuẩn bị đánh, nhưng bị con trai lớn chặn lại. Sau khi con trai lớn can, ông bố chồng nguôi giận. Ông bảo xô ra trải thảm, để ông ngồi nghỉ. Xô ra thấy ông không đánh nữa, liền nhanh nhẹn trải thảm. Ông bố chồng lại nói, nếu không có con trai lớn, đã dạy cho mụ bài học. Con trai lớn tiếp tục khuyên, bớt nóng giận. Rồi nói mình sắp đi, mong ông đối xử tốt với xô ra, dù sao còn cần mụ chăm sóc. Ông bố chồng bảo đừng lo, ông biết phải làm gì. Xô ra trải xong thảm, ông bố chồng lại sai. Mụ vào bếp lấy nồi, rồi mang cả củi ra, bảo nhóm bếp ngoài sân. Xô ra nói trời nóng, nhóm bếp làm gì? Ông bố chồng nói, nhóm bếp để nấu rau trước mặt ba mẹ chồng. Lại bảo xô ra làm theo, không làm sẽ đánh. Xô ra sợ bị đánh, nên vào bếp lấy nồi. Ông bố chồng ngồi nói chuyện với con trai lớn. Ông hỏi con trai lớn có thật sắp đi, nếu đi thì khi nào quay lại thăm. Ông bố chồng nghe nói con trai lớn sắp đi, ông tỏ ra vô cùng kích động. Ông nói trong lòng con trai lớn không có ông và bà mẹ chồng. Con trai lớn qua an ủi ông bố chồng, anh nói tôi đi rồi, trong nhà vẫn còn xô ra, Abu và vợ cả cũng đều ở đây, họ đều có thể chăm sóc ông. Nói xong anh bảo song sinh lại quấy, anh qua xem thử. Con trai lớn rời đi, ông bố chồng lại bắt đầu sai bảo xô ra. Ông nói con trai lớn sắp đi rồi, sau này chỉ mình mụ nấu cơm và làm việc nhà, nếu dám lười biếng, tôi sẽ đánh mụ. Xô ra nói mình không xoay sở nổi, ít nhất phải để ba mẹ chồng giúp trông con. Rõ ràng ba mẹ chồng đã nghe thấy, nhưng vẫn không nói lời nào. Ông bố chồng hỏi bà, sau này để bà trông con, bà rốt cuộc có đồng ý không? Bà mẹ chồng vẫn im lặng, tiếp tục nhặt rau. Xem ra bà mẹ chồng không muốn trông con. Ông bố chồng liền đổi chủ đề. Ông chỉ vào chân nói trước đó chân đau, giờ lại đau cả bàn chân. Tóm lại là không thể cử động, càng không thể trông con. Những vết thương này do mệt mà ra, trong thời gian ngắn không khỏi được, phải có người mỗi ngày massage cho ông. Như vậy chân và bàn chân mới mau khỏi, nếu để lâu thì đi lại cũng thành vấn đề. Ông bố chồng thấy con trai lớn mang thảm tới, lại không vui. Ông nói tấm thảm này quá mỏng, trải đất ngồi không thoải mái, bảo xô ra mang đi đổi tấm dày hơn. Xô ra cầm thảm định đi đổi, đi 2 bước lại dừng. Mụ hỏi ba mẹ chồng lúc nãy bảo trông con, bà rốt cuộc có nghe không? Ba mẹ chồng nói có nghe, nhưng bà không trông con. Ba mẹ chồng cũng đủ lười, mâu thuẫn trong nhà phần lớn cũng do bà. Ông bố chồng lại than chân đau, con kéo quần cho xem. Ông nói chân toàn là vết thương, trời âm u mưa xuống lại đau. Con trai lớn bảo ông nghỉ ngơi nhiều, đừng đi lại nhiều nữa. Ông bố chồng nói, chân đau không liên quan đi lại, toàn là do đánh xô ra mà ra. Con trai lớn bảo ông đừng kích động, sau này đừng ra tay nữa, có việc gì để ba mẹ chồng làm. Anh lại dặn bà mẹ chồng, đợi tôi đi rồi, bà phải chăm sóc ông bố chồng cho tốt, để ông nghỉ ngơi nhiều. Ông bố chồng cũng nói mình già rồi, giờ đứng dậy cũng rất khó. Ông bố chồng lại giao việc cho xô ra. Ông bảo xô ra dọn dẹp lại sân, nhất định phải dọn sạch sẽ, vì hôm nay là sinh nhật của ông.
Ông không muốn đúng ngày sinh nhật lại phải ra tay đánh người. Ông bố chồng cũng gọi bà mẹ chồng vào bếp làm việc. Một lúc sau bà mẹ chồng đi ra, bưng đồ ăn dặm cho bọn trẻ. Bà nói với Soja, hôm nay bà đã giúp Soja rồi. Đồ ăn dặm cho song sinh đã làm xong, những việc còn lại bà không làm. Nói xong liền đi đút song sinh. Ông bố chồng bảo bà mẹ chồng đút nhanh, đút xong thì đi nấu cơm. Ông bố chồng nói mình đói rồi. Bà mẹ chồng nói với ông, bà đang trông song sinh không có thời gian. Ông bố chồng lại thúc Soja, thúc mụ dọn sân cho nhanh, làm xong thì đi nấu cơm. Soja nói nếu tôi không nấu, các người định không ăn sao? Bà mẹ chồng nói, dù sao bà cũng không nấu, bà giờ chưa đói. Ông bố chồng nói bà không đói, nhưng tôi đói, bà không thể đi nấu sao? Bà mẹ chồng nói không, bà đang trông song sinh không có thời gian, hoặc là đợi Soja nấu, hoặc ông tự đi nấu. Ông bố chồng tức đến bó tay, chỉ còn cách thúc Soja nhanh lên, làm xong rồi đi nấu cơm. Soja dọn xong sân, lại không vội đi nấu cơm, mà thu dọn quần áo đã phơi khô. Ông bố chồng thấy vậy, lại bảo mụ mau đi nấu cơm. Soja mang quần áo vào nhà, rồi rót nước cho ông bố chồng, bưng ra đặt trước mặt ông, sau đó đưa tay đòi bế song sinh. Ông bố chồng không cho Soja bế, bảo mụ mau đi nấu cơm. Soja bảo ông đợi một chút, rồi quay người vào bếp. Ông bố chồng ngồi ngoài uống trà đợi cơm, đợi rất lâu vẫn không thấy Soja ra. Song sinh ở ngoài bắt đầu quấy, ông bố chồng không muốn dỗ, liền gọi Soja. Gọi nửa ngày không ai trả lời, ông bố chồng liền đứng dậy, định vào nhà gọi mụ, đi tới cửa, bảo Soja tạm không nấu cơm, ra ngoài trước đã. Soja nói ông không phải đang đói sao, chẳng phải muốn ăn cơm à, sao lại đổi ý rồi? Ông bố chồng nói song sinh đang quấy, bảo mụ dỗ song sinh trước, dỗ xong rồi hãy nấu cơm. Soja đặt việc trong tay xuống ra ngoài, bế song sinh vào lòng, cho chúng bú sữa mẹ. Ông bố chồng lại ngồi bên cạnh giở trò lưu manh. Từ khi có cây gậy trống, ông bố chồng đánh Soja càng thuận tay hơn, đến cả bà mẹ chồng cũng không chịu nổi. Bà hỏi ông bố chồng, có chuyện không thể nói đàng hoàng sao, sao lúc nào cũng động tay? Ông bố chồng nói động tay thì sao? Soja không nghe lời thì đáng bị đánh. Nói xong liền giục Soja đi làm việc. Ông nói con trai cả đi mua bánh sinh nhật cho ông, chắc sắp về rồi. Bảo Soja dọn dẹp trong nhà, đợi con trai cả về rồi tổ chức sinh nhật cho ông. Soja nói chỉ là sinh nhật thôi, có cần làm màu mè vậy không? Ông bố chồng nói, ông thích sạch sẽ, càng thích đông vui. Nếu Soja làm ông mất hứng, ông sẽ đánh Soja. Soja nói đã có bánh sinh nhật mang về, chắc cũng có đồ ăn khác. Trong nhà cũng không cần nấu cơm, nhà cửa tôi cũng dọn xong rồi. Thật sự không còn việc gì làm. Ông bố chồng nói Soja đang lười biếng, còn cả đống việc chưa làm, bảo Soja mau đi làm. Soja nói, ông bố chồng cố tình gây sự, hôm nay khó lắm mới không phải nấu cơm, cũng không cho tôi nghỉ. Ông bố chồng nói tôi không bắt mụ nấu cơm, tôi bảo mụ đun nước pha trà. Vừa nói vừa cầm gậy, chỉ vào ấm nước trên máy lạnh, bảo Soja đi lấy. Soja cầm ấm nước chuẩn bị đi lấy nước. Ông bố chồng bảo đặt ấm ra bếp ngoài, bảo Soja mang củi ra ngoài đun nước. Ông bố chồng rõ ràng là cố tình làm khó, trời nóng thế còn bắt đun nước ngoài. Soja vì không muốn bị đánh, chỉ còn cách nhẫn nhịn, mụ mang củi ra, củi quá dài phải chẻ nhỏ. Nhưng trong nhà lại không có dụng cụ chẻ, Soja đành dùng cả tay lẫn chân, khó khăn lắm mới chẻ xong củi. Soja nhóm lửa, rồi lại cầm ấm đi lấy nước. Ông bố chồng thấy Soja làm đúng mọi việc, tâm trạng ông tốt hơn hẳn. Ông đứng dưới giàn nho, ngắm những chùm quả bên dưới, rồi lẩm bẩm nói, năm nay nho ra quả rất nhiều, nhưng ông vui không được quá 3 giây. Soja đi về phía này, mụ bắt đầu phá phách giàn nho, nắm lá và nho ném xuống đất. Ông bố chồng cầm gậy chạy tới đuổi. Ông nói Soja cố ý phá hoại, sau này nho trong nhà chín, cũng không cho Soja ăn. Soja bắt đầu phá hoại giàn nho trong nhà, vừa hay bị ông bố chồng nhìn thấy. Ông bố chồng cầm gậy trống đánh Soja, đánh xong cho hả giận liền hỏi mụ, giàn nho đắc tội gì với mày, mà mày đập cả nho xuống đất? Soja nói mình không phá hoại, mụ thấy lá nho đã ngả vàng nên chỉ bứt lá xuống thôi, không hề hái nho. Ông bố chồng nói Soja cứng miệng, rồi lại tiếp tục đánh mụ. Soja vẫn cãi chỉ có lá không có nho. Ông bố chồng nói Soja chưa thấy, quan tài chưa đổ lệ. Ông chỉ xuống đất bắt Soja nhìn. Soja thấy dưới đất thật sự có nho, không thể chối được nữa, nên liền đổi giọng nói, mấy trái nho đó là mụ cố ý hái. Ông bố chồng hỏi tại sao. Soja nói năm nay nho ra quá nhiều, không tỉa bớt sẽ ảnh hưởng vị nho, nên mụ làm vậy là đúng, để nho năm nay ngon hơn. Ông bố chồng nói Soja nói bậy. Soja nhân lúc ông bố chồng sơ ý liền chạy đi. Mụ lấy tấm thảm treo trên tường xuống,
Lúc này ông bố chồng mới phản ứng lại, cảm thấy mình lại bị Xô Gia lừa, liền cầm gậy đánh mụ. Xô Gia cũng khôn hơn rồi, mụ trùm thảm lên người, tránh để gậy của ông bố chồng đánh trúng. Xô Gia chỉ đề phòng ông bố chồng, lại không đề phòng ba mẹ chồng. Bị ba mẹ chồng cầm đồ đánh thêm, ông bố chồng lại bắt Xô Gia nhìn nho rơi đầy đất lãng phí thế nào. Xô Gia không những không nhận lỗi, lại tiếp tục phá giàn nho. Ông bố chồng tức giận lao tới đánh tiếp. Thân thể ông bố chồng giờ đã phải chống gậy, bị Xô Gia hành tiếp chắc sớm không đánh nổi nữa. Khi đó Xô Gia đạt được mục đích, sau này ở nhà mụ muốn làm gì thì làm, không trách Xô Gia ngày nào cũng bị đánh, mà vẫn không chịu rời đi. Hóa ra mụ có mục đích, ngày nào cũng gây chuyện trong nhà, làm ông bố chồng tức giận, ông tức lên là đánh mụ. Bây giờ ông bố chồng đã không còn khỏe như trước, giờ đã phải chống gậy, chỉ đánh Xô Gia thôi cũng mệt lả. Đánh chưa được mấy cái đã phải nghỉ, Xô Gia cầm thảm định vào nhà. Ông bố chồng bảo mụ dọn dẹp dưới đất, Xô Gia nói mình không dọn. Nói xong liền bỏ đi, ông bố chồng lại đuổi theo, Xô Gia còn đóng sầm cửa. Ông bố chồng đẩy cửa xông vào đánh tiếp. Con trai cả trở về rồi, anh mang theo bánh sinh nhật và nhiều đồ trang trí, xem ra muốn tổ chức sinh nhật đàng hoàng cho ông bố chồng. Anh chào hỏi ông bố chồng, rồi mang đồ vào trong nhà. Anh đi ra đi vào mang đồ 2 lượt. Ông bố chồng thấy con trai cả mua nhiều đồ như vậy, liền khen con trai cả biết lo liệu, còn bảo Xô Gia học theo anh ấy. Nói sinh nhật mình, con trai cả chuẩn bị đủ thứ, hỏi Xô Gia đã chuẩn bị gì cho ông. Xô Gia nói mình không có tiền, hơn nữa cũng không biết hôm nay sinh nhật ông. Ông bố chồng nói sáng nay đã nói rồi, là Xô Gia giả vờ không nghe thấy. Ông cũng không bắt mua quà, bảo Xô Gia giao song sinh cho ông. Vào trong giúp con trai cả đi. Xô Gia đưa song sinh cho ông bố chồng, rồi vào trong nhà phụ giúp. Con trai cả đúng là mua rất nhiều đồ, tất cả đều đặt lên quầy. Không chỉ có bánh sinh nhật, còn có gà rán, hamburger và đủ thứ. Con trai cả sắp xếp lại, rồi cho vào tủ lạnh. Xô Gia bước vào, mụ hỏi sao con trai cả mua nhiều vậy. Con trai cả nói, chừng đó không có là nhiều, vì ngày mai anh phải đi rồi, muốn làm ông bố chồng vui một chút. Con trai cả khuyên Xô Gia, hôm nay sinh nhật ông bố chồng nên thể hiện cho tốt, hòa hoãn quan hệ giữa hai bên, vì ngày mai anh sẽ rời đi. Xô Gia nói không cần hòa hoãn, tóm lại không có nhà lớn thì chưa xong. Nói xong liền bỏ đi. Mụ ra ngoài, bế song sinh từ tay ông bố chồng, rồi vào nhà dỗ cho ngủ. Trời nhanh chóng tối đi, con trai cả lấy bánh ra chuẩn bị. Anh gọi Xô Gia tới phụ. Xô Gia tới liền nếm một miếng bánh, nói bánh ăn cũng được, cắn hết miếng này đến miếng khác. Con trai cả không cho ăn nữa, bảo ra ngoài gọi ông bố chồng. Ông bố chồng đã 68 tuổi rồi, họ ngồi dưới đất mừng sinh nhật, trông ai cũng rất vui. Con trai cả còn bảo Xô Gia đứng bên phối hợp, tạo không khí sinh nhật cho ông bố chồng. Rất nhanh buổi mừng sinh nhật kết thúc, ông bố chồng bắt đầu cắt bánh. Lúc này song sinh tỉnh giấc. Xô Gia vào nhà trông bọn trẻ, còn dặn ông bố chồng cắt cho mình một miếng. Nhưng ông bố chồng chỉ cắt 3 miếng, không có phần của Xô Gia. Một lúc sau Xô Gia ra xin bánh ăn. Ông bố chồng nói Xô Gia không mua quà sinh nhật nên không có bánh cho Xô Gia. Xô Gia tức điên lên, mụ ném mũ trang trí xuống đất, còn dẫm nát hết bóng bay. Mụ nói không cho tôi ăn bánh thì ông cũng đừng hòng mừng sinh nhật ông bố chồng lại hỏng nữa. Hôm nay trong nhà còn ồn ào hơn cả sinh nhật. Abu sáng sớm lại đến tìm vợ cả. Người quay phim đưa vật tư mang theo cho anh ta, rồi hỏi rốt cuộc là chuyện gì. Vợ cả nói Abu muốn ở lại đây, cô không cho. Abu nói mình ở đây là để giúp vợ cả mới ở lại đây, anh ta có thể giúp vợ cả chăm con. Vợ cả nói con không cần anh ta chăm, bảo anh ta đi tìm Si. Abu nói Si vẫn còn trong tù, hơn nữa anh ta cũng không muốn gặp Si, vì sự xuất hiện của Si mới phá hỏng tình cảm giữa anh ta và vợ cả. Anh ta cầu xin vợ cả tha thứ, nói sẽ cắt đứt quan hệ với Si. Nếu vợ cả đồng ý quay lại với anh ta thì anh ta sẽ ly hôn với Si. Abu đúng là loại ăn bám. Bây giờ Si bị bắt rồi, anh ta lại không có chỗ ăn ở, lại muốn vợ cả kêu mang. Mặt Abu đúng là dày, thật sự quá vô liêm sỉ. Vợ cả bảo anh ta cút đi, cô sẽ không bị lừa nữa. Abu lại bắt đầu than thân trách phận. Anh ta nói từ trước đến nay chỉ đối tốt với mỗi vợ cả. Việc anh ta cưới Si cũng là vì muốn tốt cho vợ cả, vì Si có tiền có nhà. Lấy cô ta thì đồ của Si đều là của anh ta, để vợ cả được ăn ở miễn phí. Vợ cả bảo anh ta cút, cô không muốn nghe mấy lời đó. Cô nói Abu có ý đồ xấu, lại muốn ở đây lừa ăn lừa ở. Abu nói mình không phải vậy, anh ta bị Si lừa. Ai ngờ Si chỉ là phú bà giả, anh ta mới là người bị hại. Nói xong liền đi vào trong nhà, vợ cả đuổi theo tiếp tục đuổi anh ta. Abu nói mình khát muốn uống nước, vợ cả nói nước trong nhà
không cho anh ta uống. Abu lại nói vợ cả ngược đãi không cho uống nước. Thực ra Abu lấy chuyện uống nước làm cớ để thử thách giới hạn của vợ cả. Nếu vợ cả cho anh ta uống nước thì anh ta sẽ đòi thêm yêu cầu quá đáng khác. Abu mặt dày, bộ mặt vô liêm sỉ, ai cũng biết rõ anh ta đúng là thằng ăn bám. Giờ chỗ dựa sờ không còn, lại quay sang dựa vào vợ cả. Dù vợ cả nói thế nào, Abu vẫn không chịu đi. Vợ cả lấy chổi đuổi anh ta từ trong nhà ra ngoài, quyết không cho Abu ở lại. Abu bị đuổi lại nghĩ cách khác. Anh ta nói ngoài trời quá nóng, mình không có chỗ đi, xin ở đây nghỉ một lát, đợi mát rồi sẽ đi. Vợ cả đồng ý. Thực ra Abu không định đi, anh ta chỉ đang kéo dài thời gian, tìm cách để vợ cả giữ anh ta lại. Một lúc sau, bên ngoài có người gõ cửa. Abu mở cửa, hóa ra là Si được thả về. Si vừa thấy Abu liền lao vào đánh.